Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Vậy là gần đến Giáng sinh và năm mới rồi các bạn ơi, mới đó mà tới cuối năm rồi, thời gian trôi nhanh quá. Mùa lễ hội cuối năm nay, các bạn đã có ý tưởng gì cho những buổi tiệc sum họp gia đình chưa? Hôm nay cùng mình nấu một bữa tiệc cho gia đình ăn Giáng sinh và dịp năm mới dương lịch nè. Trổ tài nấu ăn cho gia đình trầm trồ luôn nha. Nếu nấu hết cả 5 món hôm nay, bạn sẽ có một buổi tiệc thịnh soạn luôn đó. Nào mình cùng nhau vào bếp nha. Chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện món bò hầm rau củ theo kiểu Pháp, vô cùng đặc biệt. Thoạt nhìn thì hơi giống món ragu hoặc bò kho, nhưng thực ra hương vị hoàn toàn khác biệt. Dễ ăn, rất đặc trưng và còn ngon bất ngờ luôn nha. Đầu tiên mình sơ chế nguyên liệu. Trước khi bào vỏ khoai thì mình chuẩn bị một thau nước, pha vào đây một muỗng cà phê muối. Khoai này củ nhỏ nên mình sẽ bào sạch vỏ để nguyên củ cho đẹp. Bào xong thì mình cho qua thau. Nếu dùng khoai lớn thì các bạn cắt ra nha. Cà rốt thì mình cũng bào sạch vỏ. Sau đó cắt cà rốt thành từng đoạn khoảng 5 cm rồi chẻ làm tư. Cho qua đây rửa trong nước muối pha loãng luôn. Các bạn rửa lại một lần nữa cho sạch rồi vớt tất cả ra rổ cho ráo nước. Cần tây thì mình dùng 2 nhánh, cắt đoạn dài bằng cà rốt luôn. Những khúc nào to quá thì các bạn chẻ làm đôi Món này hợp với rau mùi tây nên mình sắc nhuyễn thêm một ít mùi tây để rắc vào thành phẩm cho thơm nè. Bạn nào không có mùi tây thì mình có thể thay thế bằng ngò rí cũng được nha. Hành tím và tỏi thì mình sắc nhỏ, sau đó bỏ vào cối xay nhuyễn nha. Mình dùng thêm 100g nấm linh chi trắng, cắt bỏ phần gốc. Sau đó cho vào thau nước muối loãng, ngâm rửa cho sạch. Bạn có thể sử dụng các loại nấm khác như là nấm đông cô tươi hoặc là nấm mỡ, nấm đùi gà đều được Hôm nay thì mình chọn mua thịt vai để nấu món bò hầm. Các bạn thấy nó vừa có gân và vừa có mỡ như vậy, giúp thịt không bị khô khi hầm và béo mềm rất là ngon. Ngoài thịt này ra thì các bạn chọn thịt cạnh sườn, bắp bò, nạm bò đều rất là ngon Lưu ý là mình rửa nhanh với vòi nước, không ngâm rửa quá lâu, thịt thấm nước sẽ không ngon nha các bạn. Sau đó mình dùng khăn giấy bếp thấm thật là khô nước. Bây giờ mình cắt thịt ra thành khối vuông, cạnh khoảng từ 3 đến 4 cm. Mình cắt cỡ như vậy nè các bạn, không cắt nhỏ quá vì khi nấu bò nó còn teo lại nữa là vừa nha. Trước khi hầm thì mình sẽ áp chảo cái phần thịt này. Cho vào chảo nửa muỗng canh dầu và 30g bơ lạc. Khi bơ tan hết thì mình cho thịt vào, tăng lửa lớn trên mức trung bình nha. Mình áp chảo cho cái phần thịt này nó săn lại. Rắc lên thịt bột tỏi một ít muối và một ít tiêu. Trỡ đều cho thịt vàng xém cạnh nha. Lắc chảo để tránh không bị cháy nha các bạn. Rất là thơm luôn các bạn ơi. Mình chia làm 2 lần áp chảo cho dễ nha các bạn. Áp chảo tiếp cái phần thịt còn lại nữa là xong nè. Bây giờ thì mình pha sốt gồm có nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh rưỡi hạt nêm, 3 muỗng canh dầu hào, 3 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê tiêu, 120g sốt cà chua, 2 muỗng canh tương ớt. Trộn đều hỗn hợp sốt lên. Tiếp theo là hầm thịt, cho vào nồi 40g bơ lạc. Bơ tan thì mình cho tiếp hành tỏi vào, phi lên cho thơm. Khi nghe mùi thơm và hành tỏi săn lại thì mình tiếp tục cho lượng sốt đã pha sẵn vào. Xào lên cho gia vị tan. Sau đó mình cho vào 80ml rượu vang đỏ. Rượu vang sẽ giúp thịt bò nhanh mềm và thơm hơn khi hầm đó các bạn. Khuấy lên cho sốt nó hòa quyện vào nhau. Lúc này thì mình cho thịt vào. Mình dùng nồi gang tráng men hầm để thịt nhanh mềm và thơm hơn nha các bạn.
Trộn đều cho thịt thấm sốt. Sau khi sôi khoảng 5 phút thì mình cho sốt cà chua còn lại vào cái tô này và cho vào 700ml nước để tráng tô luôn ha. Cho hết vào nồi luôn. Mình sẽ đậy nắp và hạ lửa dưới trung bình để hầm cho thịt mềm. Trong khi chờ thì mình sẽ xào cái phần rau củ ha. Cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Dầu nóng thì mình cho vào khoai tây trước nè. Chiên cho khoai tây rám mặt là được. Bước này sẽ giúp khoai khi hầm chín mềm mà không bị rã. Khi khoai săn mặt thì mình cho cà rốt vào. Xào khoảng 3 phút nữa là được. Mình cho ra đĩa luôn. Còn lại dầu trong chảo thì mình tiếp tục cho hành tây, xào thơm. Kế đến là cần tây vào mình xào cho chín tái nha. Rồi đến nấm, xào sơ như vậy giúp rau củ thơm hơn khi hầm đó các bạn. Như vậy là được rồi nè, mình tắt bếp luôn ha. Quay lại với nồi hầm. Sau 40 phút thì thịt bò đã mềm rồi các bạn. Lưu ý là tùy theo từng loại thịt mà thời gian hầm sẽ khác nhau nha các bạn. Khi thấy bò đã mềm rồi thì mình cho rau củ vào. Khoai tây và cà rốt đã được chiên nên rất là nhanh chín. Mình chỉ cần hầm thêm 5 phút đến 7 phút nữa là mềm rồi. Thêm một chút bí quyết nhỏ nha. Lúc này thì mình cho thêm vào 1 muỗng canh tương ớt Chinsu. Tương ớt sẽ giúp nước dùng có thêm vị cay nhẹ, dậy mùi thơm giống như từ ớt trái luôn, rất là kích thích vị giác. Thêm 10g bơ lạc còn lại các bạn cho vào luôn. Phần rượu vang còn lại khoảng 40ml các bạn cho vào sau cùng. Tất cả sẽ giúp nồi bò hầm dậy mùi thơm lừng luôn các bạn. Cuối cùng mình cho nấm, cần tây và hành tây vào. Trộn đều và tắt bếp. Rắc ngò tây và tiêu nữa cho thơm nè. Mình đã hoàn thành xong món bò hầm rau củ kiểu Pháp. Rất ngon và hấp dẫn phải không các bạn? Chúng ta sẽ nấu lẩu cá thác lác nha các bạn. Món lẩu có nước lèo trong, ngọt, vị thanh mát, ít gia vị, rất tốt cho sức khỏe và sẽ giúp các bạn tiêu thụ được một lượng lớn rau xanh. Ngoài ra mình cũng chia sẻ cách làm chả cá thác lác đơn giản mà dai giòn. Cho nước sôi vào nồi. Cho vào 1 muỗng cà phê muối, hành tỏi. Nước sôi mạnh khoảng 1 phút thì mình tắt bếp và đem sườn đi rửa lại cho sạch. Hôm nay mình hầm sườn với nồi áp suất điện. Cho sườn vào nồi, rồi cho vào 2,5 lít nước. Cho hành tây và 1 củ hành tím vào hầm chung cho thơm. 1 muỗng cà phê muối và 20g đường phèn. Nấu món lẩu này mình cho thêm một ít sả sẽ rất là hợp nha các bạn. Mình dùng 2 tép sả, bào mỏng. Và mình băm nhỏ để cho vô nước mắm. Còn 2 tép này thì mình đập dập ra ha. Rau ăn kèm thì mình có hẹ nè, cắt khúc ra như vậy. Khổ qua thì mình bỏ ruột và sắc mỏng ra, hoặc là các bạn bào cũng được. Chả cá ăn lẩu thì các bạn dùng cá thác lác là ngon nhất nha. Cho cá vào thố. Mình có 800g cá nha. Lượng cá này hơi nhiều, mình quết để dành ăn đó các bạn. Các bạn dùng 400 đến 500g là đủ cho một nồi lẩu nha. Cho gia vị gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh gốc hành băm. Nếu không có cá thác lác thì các bạn dùng chả cá thu, chả cá măng hoặc là các loại chả cá khác cũng được. 2 trứng gà xay nhỏ. Nếu trứng to thì các bạn dùng 1 trứng là đủ ha.
2 muỗng canh dầu tỏi phi. Mình trộn cho thật là đều lên ha. Lưu ý là nếu dùng chả cá thu hoặc là các loại chả cá khác đó, các bạn nên cho thêm vào 2 muỗng canh bột năng để tạo thêm độ dai cho cá nha. Còn mình dùng chả cá thác lát thì không cần cho bột cũng được, vì thịt cá thác lát rất là dẻo dai đó các bạn. Sau đó các bạn cho ra bịch zip để nhồi. Mình nhồi giống như là nhồi bột vậy đó. Nhồi khoảng 8 phút ha. Khi nào các bạn thấy chả cá dẻo không còn dính vào bịch nữa là được rồi. Bạn làm với số lượng nhiều thì mình cho vô máy trộn bột nhồi cho nhanh ha. Như vậy là được rồi nè. Mình cho ra đĩa dang phẳng. Khi nào ăn thì mình dùng muỗng sắn và mình cho vào nồi lẩu. Hoặc có thể vo viên cho đẹp cũng được, tùy thích nha các bạn. Nếu chưa ăn liền thì các bạn nên cho vào ngăn mát giữ lạnh để chả cá được dẻo dai ha. Quay lại với nồi hầm xương, mình vớt bỏ củ hành ra nè, nước dùng rất là trong luôn ha. Bây giờ mình cho nồi lên bếp, cho vào 1 muỗng canh dầu, cho vào 1 muỗng canh hành tỏi cùng với sả đập dập, phi lên cho thơm. Tiếp theo thì mình cho vào 2 lít nước dùng. Nếu thấy thích cách mình làm, nhớ chia sẻ cho bạn bè cùng xem nha. Nhớ bấm like và đăng ký kênh. Ngoài ra nếu thấy video này thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện 1 ly cà phê bằng nút Super 10 hình trái tim ngay bên dưới. Và mình nấu sôi riu riu khoảng 5 phút cho xả ra nước thơm nha. Sau đó nêm vào 1 muỗng canh rưỡi bột nêm, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng cà phê bột ngọt cho điều vị. Bạn nào không dùng được bột ngọt thì mình khỏi cho ha. Nước lẩu nên nêm vừa, không quá đậm đà nha các bạn. Vì khi ăn trên bếp đó, nước sẽ bốc hơi gây mặn đó. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Chén nước chấm không thể thiếu đó là nước mắm mặn. Cho thêm sả băm, tỏi và ớt vào nữa nha. Rau ăn kèm chính là khổ qua bào. Thêm nấm và các loại rau như là hẹ, tần ô hoặc là rau ngót cũng rất hợp. Các bạn cùng mình tìm hiểu cách làm chả giò cải tiến mới nhất của mình nha. Thêm nguyên liệu mới cũng là bí quyết nhỏ giúp cho nhân tôm thịt thêm ngon, vừa bùi vừa giòn, kết dính tốt, không bị bở nhưng không bị cứng. Để cho món chả giò của mình được giòn ngon, phần nhân bùi thơm hơn thì mình sẽ dùng khoai môn nha các bạn. Khoai môn này mình đã gọt vỏ, sau đó bào sợi. Để phần nhân chả giò được thơm và có màu sắc bắt mắt thì mình bào sợi thêm một ít cà rốt nữa. Thêm vào 100 g cà rốt bào sợi. Nấm mèo và nấm hương khô thì mình ngâm cho nở, sau đó cắt nhỏ như thế này. Bạn có thể sử dụng nấm mèo không cũng được ha. Mình cho vào thố lớn này. Để cho phần nhân thêm độ bùi thì mình sẽ cho vào đây thêm 100 g đậu xanh đã hấp chín. Cho miếng khô đã được ngâm nở và cắt nhỏ vào đây luôn. Mình làm chả giò nhân tôm thịt. Phần thịt nạc dăm xay này là 350 g. Các bạn dùng nạc dăm xay có lẫn một chút mỡ để phần nhân không bị khô ha. Băm thêm vào đây 300 g tôm. Tôm sẽ tăng thêm độ ngọt và giữ được độ giòn dai cho phần nhân chả giò hơn. Thêm vào đây 1 muỗng canh hành tím băm. Và mình nêm vào 2 muỗng cà phê hạt nêm, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê bột ngọt, nửa muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh nước mắm. Mình nêm lạc vừa phải nha. Chả giò sẽ có vị đậm đà vừa phải vì mình thường chấm cùng với nước mắm chua ngọt nữa đó.
Trộn đều tất cả lên, sau đó mình chờ thời gian một chút cho phần nhân được thấm gia vị ha. Để phần nhân được giòn thì mình sẽ không cho trực tiếp khoai môn bào lúc nãy vào, mà mình sẽ đem khoai môn đi rửa sạch cho hết phần tinh bột á. Sau đó mình để ráo nước và tiếp tục chiên khoai môn cho đến khi khoai môn giòn cứng như thế này là được ha. Cuối cùng mình cho hết phần khoai môn đã chiên vào và trộn chung với phần nhân chả giò. Trộn đều lên một lần nữa và mình sẽ sẵn sàng để gói chả giò luôn. Chuẩn bị một cái chén, cho vào đây 3 muỗng canh nước, 1 muỗng cà phê đường và 1 muỗng cà phê giấm hòa tan. Đây là phần nước để dán mí bánh nha các bạn. Để giúp cho bánh được giòn lâu hơn sau khi chiên thì hôm nay mình dùng loại bánh đa nem Hà Tĩnh. Vỏ bánh được làm từ bột gạo nguyên chất, cán mỏng và phơi khô tự nhiên, tạo nên lớp vỏ giòn rụm khi chiên. Đặc biệt vỏ bánh có khả năng hút ẩm tốt, giữ cho phần nhân bên trong luôn mềm mại mà không làm mềm vỏ bánh. Khi chiên, bánh cũng không bị ngấm dầu nhiều, giúp chả giò giòn tan mà không bị ngấy. Chả giò dù để một thời gian lâu vẫn giữ được độ giòn hấp dẫn. Gói này có định lượng là 500 g. Vỏ bánh này mỏng hơn so với bánh trước đây mình đã từng gói, nên gói được rất là nhiều chả giò. Vỏ bánh này được cấp đông nên thời gian giữ được rất lâu. Mình rã đông 3 đến 4 tiếng trước khi gói nha. Vỏ bánh sẽ tự động mềm mại, rất là dễ gói. Bạn nhớ là ủ khăn ẩm để bánh không bị khô trong quá trình gói nha. Thoa một ít nước để bánh được mềm hơn. Sau đó đặt nhân vào giữa và cẩn thận gói lại. Dùng một chút nước để làm mềm phần mí bánh và dán lại. Bạn lưu ý là mình lấy phần nhân vừa phải, không gói quá to nha. Mình cuộn vừa phải, không nên quá chặt tay để khi chiên chả giò không bị vỡ ha. Đặt nhân xéo như thế này. Sau đó gấp phần dưới. Rồi mình gấp mí hai bên giống như là gấp bao thư vậy đó. Rồi mình cuộn lại. Nhớ là thoa nước để làm mềm phần mí bánh và cuộn lại ha. Rồi mình gói lần lượt như vậy cho đến hết luôn. Bây giờ thì mình chiên chả giò luôn. Cho một lượng dầu vừa phải vào chảo. Đợi dầu nóng. Nhớ là để dầu đủ nóng rồi mình mới cho chả giò vào chiên nha. Mình chiên ở mức lửa trung bình, không quá lớn để tránh cho chả giò bị cháy và vỡ nha. Chiên chả giò đến khi vàng giòn như thế này là được. Các bạn có thể chiên vừa ăn ha. Phần còn dư thì mình bỏ vào túi zip và cất vào tủ đông. Khi nào muốn ăn thì mình mang ra chiên ha. Mình vớt ra để cho ráo dầu. Món bì xào giòn chuẩn vị với những sợi mì vàng ươm, giòn rụm kết hợp cùng rau củ tươi ngon và tôm mực mềm thơm. Mình rất thích nấu món ăn này cho các bữa tiệc dễ thực hiện, nhanh chóng nhưng bảo đảm hương vị đậm đà, thơm ngon khó cưỡng. Rất thích hợp làm những món đại tiệc, gặp mặt bạn bè. Đầu tiên mình sơ chế những nguyên liệu để xào cùng với mì. Phần tôm này mình đã rửa sạch với nước muối loãng và cắt bỏ râu. Mình chọn tôm thẻ loại to, giữ nguyên đầu và vỏ nha, để thành phẩm mì xào được đầy đặn và hấp dẫn hơn. Hoặc các bạn cũng có thể bóc vỏ tôm và giữ lại phần đuôi để khi ăn tiện hơn. Để lấy chỉ tôm và những chất xơ ở đầu tôm mà mình giữ nguyên được phần vỏ thì mình dùng cái đầu muỗng như thế này. Ở giữa đầu và lưng của tôm có một phần khớp, mình sẽ tách nhẹ nhàng ra, rồi dùng đầu muỗng luồn vào bên trong múc hết chất xơ ở trong đầu tôm. Đồng thời giữ luôn cái phần chỉ và mình kéo nhẹ nhàng ra ha. Với tôm tươi, cách làm này rất là dễ luôn. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng một cái ống hút và mình làm tương tự. Đầu ống hút của trà sữa trân châu rất là cứng và có phần lòng to để mình dễ múc ra chất xơ và mình kéo chỉ tôm ra một cách dễ dàng. Lấy ra rất sạch luôn các bạn. Tiếp đến mình ướp tôm với nửa muỗng cà phê bột nêm và 1 muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê tiêu. Đảo đều cho tôm ngấm gia vị. Hôm nay mình dùng cải ngồng. Cải ngồng này mình chẻ dọc và cắt lấy phần cọng. Còn phần lá nhiều quá thì mình bỏ bớt để thành phẩm rau xào của mình giòn hơn, không bị quá mềm. Nguyên liệu để xào cùng mì thì rất là phong phú.
Các bạn có thể dùng rau cải, súp lơ xanh, cải thảo hoặc là bắp non. Tuy nhiên tùy theo sở thích mà những nguyên liệu sẵn có thì bạn có thể linh hoạt lựa chọn. Thích gì thì mình dùng đó ha. Hành lá thì mình cắt khúc để cho vào cuối cho thơm. Cũng như rau củ xào, mình có thể linh hoạt sử dụng tùy theo sở thích và nguyên liệu có sẵn. Bạn có thể xào cùng với hải sản như là tôm, mực hoặc là chọn thịt bò hay thịt heo tùy theo ý thích. Hôm nay mình có 200 gram mực đã được cắt thành miếng, tỉa mắt lưới như thế này. Mực thì mình ướp thêm nửa muỗng cà phê tiêu và 1/4 muỗng cà phê bột nêm. Đảo đều và mình để riêng cho mực thấm gia vị. Bây giờ mình sẽ pha nước sốt để xào mì nhé các bạn. Cho vào chén 2 muỗng canh dầu hào, 2 muỗng canh tương ớt, 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh rưỡi đường, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê tiêu. Khuấy đều cho tan gia vị. Đây là phần nước sốt sánh mịn như thế này nè các bạn. Nước sốt này mình có thể cho vào khi xào rau, xào mì, xào thịt hay là bất cứ món xào nào mà các bạn thích. Và mình thêm 150g thịt bò, sắc miếng vừa ăn. Ướp vào đây 1 muỗng canh dầu hào và 1 muỗng cà phê tỏi băm. Mình trộn đều cho thịt bò được thấm đều gia vị. Nguyên liệu chính của mì xào giòn đó chính là mì giòn. Mình mua mì này trong chợ châu Á. Các bạn có thể tìm các loại mì tương tự trong các quầy đồ khô trong chợ hoặc là siêu thị ở Việt Nam. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chiên mì nè. Để chiên mì thành công thì bạn nên sử dụng nhiều dầu một chút. Hãy dùng chảo sâu lòng hoặc là nồi sâu đáy để bảo đảm là mì được ngập dầu hoàn toàn ha. Đầu tiên mình bật bếp đợi cho dầu nóng khoảng 180 độ C. Khi dầu đạt đủ nhiệt, mì sẽ phồng lên và không bị chai. Để kiểm tra dầu đã đủ nóng chưa, bạn có thể thả một sợi mì vào. Nếu sợi mì phồng lên ngay trong vòng 1 đến 2 giây thì dầu đã đủ nóng rồi, mình sẵn sàng chiên được rồi đó các bạn. Sau khi kiểm tra dầu xong thì mình sẽ cho vào chiên nè. Những sợi mì được đóng gói thành các cuộn tròn như tổ chim. Mình dùng tay tách nhẹ từng cuộn mì rồi thả vào chảo dầu. Mì sẽ phồng lên rất nhanh luôn, kích thước tăng gấp 2-3 lần so với ban đầu. Mình nhanh tay ấn mì xuống ngập dầu và trở mặt để cuộn mì được phồng đều lên hết nha. Vậy là chúng ta đã có những sợi mì chiên giòn, phồng, đẹp mắt. Mình chiên khoảng 2-3 cuộn mì là đủ cho 5 phần ăn luôn. Sau khi chiên xong, vớt ra rổ cho ráo dầu và để nguội. Mình bảo quản trong bọc kính để giữ được độ giòn nha. Khi nào ăn thì mình mới lấy ra ha. Trước khi xào mình sẽ pha thêm hỗn hợp bột năng. Cho vào chén 1 muỗng cà phê bột năng và 2 muỗng canh nước. Khuấy tan để lát nữa mình sẽ cho bột năng vào trong nước sốt để cho nước sốt có độ sánh nhẹ đó các bạn. Để xào đồ ăn được ngon thì mình dùng một cái chảo sâu lòng và to rộng để dễ dàng thao tác ha. Do tôm với thịt bò và rau có thời gian chín khác nhau nên mình sẽ xào riêng từng loại để bảo đảm rau củ vẫn tươi ngon mà tôm thịt thì vừa chín tới. Bắt chảo lên bếp, thêm một chút dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình cho tỏi băm vào phi thơm. Khi dậy mùi thơm thì mình cho tôm và mực vào xào trên lửa lớn và mình xào nhanh tay nha. Lúc này các bạn cho vào đây 1 muỗng canh nước sốt. Sau khoảng 5 phút cho đến khi tôm và mực chín thì mình trút ra đĩa. Và tiếp tục xào thịt bò. Cuối cùng thì mình xào rau cũng tương tự luôn. Khi tỏi dậy mùi thơm thì mình cho cà rốt vào đảo sơ. Cho đến khi cà rốt hơi chín tái thì mình tiếp tục cho ớt chuông, rau cải ngồng vào đảo sơ. Phần nước sốt còn lại mình cho thêm 1,5 chén nước sôi và khuấy tan. Sau đó đổ hết hỗn hợp vào chảo. Đảo đều để rau thấm gia vị. Sau đó mình cho hết tôm, thịt và mực vào chảo, đảo sơ một lần nữa để tất cả nguyên liệu hòa quyện và thấm đều gia vị ha. Lúc này rau đã vừa chín tới nhưng vẫn giữ được độ giòn. Mình khuấy đều 1 chén bột năng đã pha lúc nãy và từ từ thêm từng muỗng vào phần nước sốt. Đun sôi cho đến khi nước sốt trở nên sánh nhẹ như thế này. Sau đó mình tắt bếp, rắc thêm hành lá cắt khúc và thêm một chút tiêu nữa. Bây giờ thì món mì xào giòn đã sẵn sàng phục vụ rồi đó.
đặt lượng mì xào giòn vừa đủ lên một cái đĩa lớn, tạo thành lớp nền vàng rụm như thế này. Những sợi mì giòn tan phồng to rất là bắt mắt luôn. Tiếp theo, bạn thêm rau củ xào đã được nấu vừa chín tới, trải đều trên bề mặt mì. Sau đó các bạn thêm tôm, mực và thịt bò xào chín lên trên. Cuối cùng các bạn rưới đều nước sốt lên trên. Nước sốt thấm vào từng sợi mì, từng miếng rau củ, tôm, mực và thịt bò, làm tăng thêm độ đậm đà và hấp dẫn cho món ăn. Rắc thêm một chút tiêu xay trên cùng để tăng thêm hương vị nha. Cách làm bánh bò nướng lá dứa cực nhanh và tiện lợi. Chỉ cần 5 phút trộn bột và cho vào lò nướng, bạn đã có ngay một món bánh ăn vặt ưa thích cho cả nhà rồi. Cách này không cần làm nóng khuôn, chỉ cần trộn bột với các nguyên liệu đơn giản, bảo đảm bạn sẽ thành công ngay từ lần làm đầu tiên. Trước khi pha bột, mình sẽ làm nóng lò ở nhiệt độ 200 độ C trong 10 phút. Và nhớ là luôn giữ nhiệt độ ở 200 độ C cho đến khi cho bánh vào nướng nha các bạn. Mình phải chuẩn bị lò trước vì trộn bột rất là nhanh luôn. Trong một cái tô khác thì mình lấy 5 cái trứng gà đánh tan, 160g đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối và 250ml nước cốt dừa. Mình dùng nước cốt dừa lon, nhớ lắc đều lon trước khi dùng nha các bạn. Và mình thêm vài giọt tinh chất lá dứa để bánh có màu xanh đẹp mắt và mùi thơm hấp dẫn. Để bánh thơm hơn thì mình thêm vào đây 1 muỗng cà phê vani. Mình dùng loại này nè, các bạn dùng loại nào cũng được, loại bột, loại ống hay là vani đường đều được ha. Khuấy đều. Sau đó mình rây 200g bột năng vào tô, khuấy cho hỗn hợp bột tan. Sau đó mình lọc hỗn hợp qua rây để phần bột được mềm mịn và không bị lợn cợn. Vì bột nở hoạt động rất nhanh nên ngay sau khi vừa trộn bột với hỗn hợp là mình phải đem đi nướng luôn nha. Không để lâu bột bị mất tác dụng đó. Mình phải làm nóng lò trước nha các bạn. Để bánh nở và có nhiều rễ tre thì mình thêm vào đây 10g bột nở. Mình dùng loại bột nở hay còn gọi là baking powder hiệu này nè. Các bạn dùng loại nào cũng được hết. Chỉ lưu ý là chọn bột nở có ngày sản xuất mới, hạn sử dụng còn dài để bảo đảm bột hoạt động tốt, bánh mới có nhiều rễ tre ha các bạn. Cuối cùng thêm vào 10g bơ tan chảy hoặc các bạn có thể thay bằng dầu ăn, khuấy tan. Sau đó mình lọc hỗn hợp qua rây một lần nữa cho mịn nha. Ở đây mình có khuôn bánh 9 inch khoảng 22cm. Các bạn không cần làm nóng khuôn trước, nhưng nhớ quét bơ hoặc dầu ăn dưới đáy và xung quanh thành khuôn để chống dính nha các bạn. Mình đổ bột vào khuôn bằng rổ nhựa có nhiều lỗ đều như thế này để bột tạo thành dòng khi chảy xuống. Thành phẩm bánh ra lò sẽ có nhiều rễ tre, đẹp hơn nha. Rót bột vào khuôn, sau đó đậy lại bằng giấy bạc. Mình nướng bằng lò nướng nhỏ này của Ninja. Nướng ở nhiệt độ 340 độ F, tức là khoảng 170 độ C trong vòng 40 phút. Sau đó khoảng 30 phút thì các bạn nhớ bỏ tấm giấy bạc ra và để lại lò nướng. Sau khi hết 40 phút, nướng lần thứ hai ở nhiệt độ 370 độ F, khoảng 190 độ C trong vòng 10 phút. Các bạn lưu ý là tùy từng lò mà các bạn điều chỉnh nhiệt độ nướng cho phù hợp nha. Sau đó tắt lò và để bánh trong lò thêm 5 phút nữa trước khi lấy bánh ra. Bánh đã chín vàng bề mặt rồi nè các bạn, mình lấy ra ha. Để nguội và sau đó cắt bánh ra và thưởng thức thôi. Mình cắt bánh ra ha. Các bạn xem nè. Phần bánh nở cao và có rất nhiều rễ tre. Những rễ tre đều tăm tắp luôn. Phần bánh đàn hồi, mềm và dẻo dai, ăn thích lắm luôn. Mùi thơm từ lá dứa và mùi bánh nướng hòa quyện rất dễ chịu. Bánh này để lâu cũng không bị khô cứng, nhớ bịt kín và bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh ha.
Khi để qua ngày thì các bạn chỉ cần quay lại trong lò vi sóng là bánh mềm mại như mới luôn. Chả giò vàng ươm giòn rụm nhờ loại bánh đa nem mà mình sử dụng đó. Phần nhân kết hợp hài hòa, độ kết dính tốt, không bở nhưng cũng không bị khô. Bùi nhưng giòn nhờ nguyên liệu khoai môn được sử dụng thêm vào. Bùi ăn rất đã luôn. Kết hợp tôm, thịt và những nguyên liệu khác nữa. Nhân chả giò quyện với lớp vỏ bên ngoài, chấm thêm chút nước mắm chua ngọt ăn ghiền luôn đó các bạn. Mình tin là mỗi miếng chả giò không chỉ ngon miệng mà còn chứa đựng cả công sức và tâm huyết của người làm nữa. Gia đình bạn sẽ cảm nhận được tình cảm đó. Nào cùng nhau thưởng thức bữa tiệc ấm áp yêu thương. Chúc các bạn thành công nha. Mình múc ra tô và dùng thôi các bạn ơi. Về màu sắc của món này phải là màu nâu đỏ mới chuẩn nha. Lượng nước sốt vừa đủ, không quá nhiều cũng không quá ít. Có độ sánh nhẹ như vậy để chấm với bánh mì rất là ngon. Thịt bò mềm, thơm, rất là thấm vị. Món này mình ăn kèm với bánh mì, với cơm đều rất là ngon nha. Hương vị đặc trưng rất riêng của bò hầm kiểu Pháp không thể lẫn vào đâu được. Dùng lẩu thôi các bạn ơi. Cho chả cá vào nồi lẩu đang sôi. Cá nổi lên là đã chín rồi. Mình cho rau vào nhúng tái và dùng. Khổ qua thì các bạn nhúng vừa chín là ăn liền để giữ được độ giòn và bớt đi vị đắng nha. Chấm cá với nước mắm này rất là hợp. Chả cá dai giòn hấp dẫn lắm các bạn. Nước lẩu rất thơm ngon nha. Dùng món này bảo đảm các bạn có thể tiêu thụ được một lượng khổ qua nhiều mà vẫn không bị ngán. Rất tốt cho sức khỏe. Giảm mỡ máu nè, không lo bị tăng cân nữa nè. Chúc các bạn nấu và thưởng thức cùng gia đình thật ngon miệng nha. Món mì xào giòn giờ đã sẵn sàng. Không chỉ bắt mắt mà còn mang lại hương vị tuyệt vời, khiến ai cũng muốn thưởng thức ngay lập tức. Khi thưởng thức bạn sẽ thấy từng sợi mì giòn rụm nè. Vị giòn tan của mì kết hợp với độ tươi ngon của rau củ, ngọt tự nhiên của tôm và thịt bò. Tất cả hòa quyện tạo nên một hương vị phong phú và hài hòa lắm. Bánh bò nướng lá dứa không chỉ hấp dẫn bởi nhiều rễ tre đặc trưng mà còn bởi hương vị ngọt thanh vừa phải. Vị béo ngậy của nước cốt dừa quyện với hương thơm của trứng bảo đảm cả nhà, nhất là các bé sẽ thích mê. Chúc các bạn làm thành công với món bánh bò rễ tre theo công thức này nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.